chào chư vị, chào mừng đến với chương trình Tổng hợp Quốc bảo Công nguyên 386, nước Hậu Lương, Lương Châu, và hiện tại là tỉnh Cam Túc, Trung Quốc, ở thị trấn Vụ Oai. Người dân thường thấy một cảnh tượng rất đặc biệt kỳ lạ, bởi vì vị tăng nhân Tây Vực bất kể đi đến đâu đều có một nhóm binh lính theo sau bảo vệ. Vị sư này nói tiếng Trung rất thành thạo lưu loát, thường giảng kinh thuyết pháp cho mọi người. Ngài giảng những nội dung cố nhiên, dễ hiểu, gần gũi, thời đại của một số người trong giai đoạn con đường tơ lụa Hà Tây. Rất nhiều nhà sư Đại Đức nổi tiếng cũng đến viếng thăm. Vị tu sĩ Tây Vực này đó chính là đại sư nổi tiếng trong lịch sử phiên dịch kinh sách Phật giáo Trung Quốc, Ngài Kumala-Thập Đại sư. Trung Quốc, tỉnh Cam Túc, thị trấn Vụ Oai, Lương Châu chính là địa điểm đầu tiên mà Đại sư La Thập truyền Pháp từ Tây Vực đến Trung Nguyên. Sau đó giáo Pháp của Ngài được truyền bá rộng rãi ở các vùng đồng bằng Trung Quốc. Sắc chính là không, không chính là sắc, là tư tưởng Phật học ảnh hưởng sâu sắc nhất đến La Thập Đại sư, nghĩa là vật chất tốt cũng tốt, tâm linh cũng vậy, đừng dính mắc chấp trước vào điều đó không quan trọng. 200 năm sau, khi qua đời, Huyền Trang Đại sư đã khởi hành về Tây để tìm kiếm Phật Pháp, đóng vai trò là vị cao tăng đắc đạo của Tây Vực truyền Pháp đến Trung Quốc. La Thập Đại sư đều được các vị vua Trung Quốc tôn trọng và ca ngợi. Bảo tàng quốc gia ở thành phố tỉnh Cam Túc, Trung Quốc, cất giữ rất trân quý chánh thống 10 năm của triều đại nhà Minh là Minh Anh Tông Hoàng đế. Vì La Thập Đại sư ban cho tờ thánh chỉ Tầng Đại Tạng Kinh. Tờ thánh chỉ chiều dài 180 cm, rộng 48,5 cm, ghi trên lụa Long Môn Hoa, dùng Hán văn nói khải thư của Trung Quốc viết, khắc in trên Đại Tạng Kinh, ban tặng thiên hạ, lưu truyền rộng rãi. Ban cho bản kinh này được an trí tại Thiểm Tây thành Lương Châu, Đại Tự viện chuẩn tấu cúng dường. Đại Tự viện Lương Châu ở Thiểm Tây đề cập đến bây giờ là tỉnh Cam Túc, ở thị trấn Vụ Oai. Kumala-Thập từ cách đây hơn 1.600 năm trước. Đây cũng chính là ngôi tự viện hiện hữu, là nhân chứng của giao lưu văn hóa Phật giáo Trung Tây trên con đường tơ lụa. Và bảo tàng thành phố ở thị trấn Vụ Oai cất giữ chính là bản kinh văn bằng ngôn ngữ Tây Hạ, Kinh Kim Cang của Ngài La Thập, được phiên dịch trong bản in kiểu ấn phẩm hiện nay. Hai di vật văn hóa quý giá này minh họa cho sự truyền bá kinh Phật do Ngài La Thập dịch, được truyền bá vô cùng rộng rãi và phổ biến, cũng như được các hoàng đế qua các triều đại rất chú trọng, kính ngưỡng những sự quan tâm dành cho Ngài. Trong vai trò là một cao tăng của Tây Vực, Ngài La Thập đã truyền các triết lý Phật giáo của mình như thế nào thông qua con đường tơ lụa. Con đường này nằm trong hành lang Hà Tây, Lương Châu để giải thích tất cả những vấn đề này. Nên bắt đầu từ hoàng đế để nói công nguyên năm 382, khu vực Bắc phương của Trung Quốc, đất nước trong thời kỳ thập lục quốc phân tranh. Trường An ngày xưa hiện tại là Tây An, tỉnh Thiểm Tây Trung Quốc lúc bấy giờ. Người cai trị chính là Phù Kiên đời Tiền Tần. Phù Kiên là một vị hoàng đế rất tín ngưỡng đạo Phật. Phù Kiên mời vị cao tăng nổi tiếng Thích Đạo An đến Trường An. Không ngờ Đạo An Đại sư nói với Phù Kiên hoàng đế, ngài mời tôi không có giá trị nhiều, nếu mời được ngài Kumala-Thập mới thật ý nghĩa hơn. Danh tiếng của ngài La Thập, Phù Kiên sớm đã được nghe nói đến từ lâu, và ông biết rằng ngài ấy còn rất trẻ. Phù Kiên nói, Kumala-Thập trẻ hơn so với ngài, cố nhiên ngài lại rất kính ngưỡng ông ấy. Người này phải là một nhân tài xuất chúng. Lúc ấy Phù Kiên mong có một điều ước là có thể ngưỡng thỉnh về đại sư Tây Vực này đến vùng đồng bằng Trung Quốc để hoằng dương Phật Pháp. Ngài Kumala-Thập được sinh ra tại nước Quy Tư, Tây Vực. Nước Quy Tư hiện tại là Tân Cương, Trung Quốc. Muốn qua đất nước này phải qua con đường tơ lụa. Cha của ngài là người Thiên Trúc và mẹ là em gái của quốc vương nước Quy Tư. Từ khi còn nhỏ, ngài Kumala-Thập đã cùng mẹ đi thăm học các nơi và tham vấn các danh sư nổi tiếng để theo họ học Phật Pháp. Vì chăm chỉ học hành và thông minh xuất chúng, ngài La Thập lúc 9 tuổi có thể đàm luận Phật Pháp một cách mạch lạc rõ ràng. Ở tuổi 12,
Ngài ấy bắt đầu khai đàn giảng pháp. Theo ghi chép lịch sử, vào thời điểm đó ở phía bắc của nước Quy Tư là nước Ôn Túc, và hiện nay chính là khu A Khúc thuộc Tân Cương, Trung Quốc. Có một nhà sư tinh thông biện tài vô ngại. Một ngày kia, ông ấy nói rằng bất cứ ai có thể đánh bại tôi bằng lời nói, tôi sẽ cắt đầu mình xuống và cảm ơn anh ta. Đúng lúc đó, Ngài La Thập vừa đi ngang qua đây. Ngài hỏi vị cao tăng này 2 câu hỏi về Phật giáo. Ai biết rằng vị sư này im lặng không nói được lời nào. Đúng lúc ông ấy chuẩn bị cắt đầu để cảm ơn Ngài, Ngài La Thập liền bước tới ngăn chặn. Sau khi vua Quy Tư nghe về câu chuyện này, trực tiếp thăng giá đến nước Ôn Túc, đón mời Ngài về, thỉnh Ngài vì đại chúng giảng kinh thuyết pháp. Trong năm này, mẹ Ngài đã rời Quy Tư đi đến nước Thiên Trúc. Trước khi đi, Ngài La Thập bày tỏ với mẹ quyết tâm đến phương Đông để truyền bá đạo Phật. Đối mặt với một nhà sư như vậy, Phù Kiên, cựu hoàng đế của Tiền Tần, người tin vào Phật giáo, luôn mong muốn gặp Ngài ấy một lần. Tiền Tần Kỷ Nguyên năm 18, đó là năm 382 trước Công Nguyên. Phù Kiên hoàng đế muốn thực hiện sự thống nhất lãnh thổ của khu vực phía Bắc và cử tướng Lữ Quang dẫn đầu một đội quân 70.000 người bình định nước Quy Tư. Trước khi rời đi, vua Phù Kiên đã tổ chức một buổi yến tiệc tại cung điện và nói với tướng Lữ Quang: ta nghe nói rằng có một cao tăng Cưu Ma La Thập ở nước Quy Tư, ngài ấy thâm hiểu Phật pháp. Nếu tướng quân đánh bại nước Quy Tư, mau chóng hộ tống ngài ấy về Trường An. Quang dẫn quân đánh bại vương quốc Quy Tư, nhớ lời dặn dò của hoàng đế Phù Kiên, liền hộ tống ngài La Thập về Trường An. Lữ Quang khi đó không tín ngưỡng Phật pháp, xem ngài La Thập tuổi còn trẻ, không để mắt tới. Ngài La Thập theo quân của Lữ Quang đi bộ về phía đông, dọc theo con đường tơ lụa đến hành lang Hà Tây thuộc Lương Châu. Đó là khu vực Võ Uy hiện tại của tỉnh Cam Túc, Trung Quốc. Bấy giờ từ thành Trường An truyền lại tin tức Tiền Tần hoàng đế Phù Kiên bị bộ hạ của ông ta hành thích. Sau khi Lữ Quang hạ quyết định cho 3 quân tiến sĩ để quốc tang cho hoàng đế Phù Kiên Hoàng Mãn ở tại Lương Châu xưng đế, và cũng chính là Hậu Lương Quốc. Ngài La Thập cùng với Lữ Quang ở tại Lương Châu một lần. Quân đội phải đóng ở một nơi ở vài hôm. Ngài La Thập thuyết phục Lữ Quang nơi này là một nơi không tốt, địa điểm không kiết tường, nên đóng quân nơi khác và đi về phía trước. Nhưng Lữ Quang không nghe. Đêm đó vào nửa khuya, trời bắt đầu mưa to. Sau khi lũ quét bùng phát, mưa rất lớn. Kết quả là dưới núi rất nhiều binh lính bị lũ cuốn chết. Lúc này Lữ Quang mới cảm khái và công nhận ngài La Thập là một nhân tài. Từ đó đối xử với ngài ấy thập phần kính trọng, không khinh mạng như trước đây. Để an định ngài La Thập, Lữ Quang hạ lệnh phải tuyển dụng những thợ thủ công giỏi từ khắp nơi, kiến tạo tự viện cho ngài La Thập. Trong thời gian ngài La Thập tại Lương Châu, ngài học tiếng Trung từ cư dân địa phương. Đồng thời ngài cũng cùng các vị tăng nhân khác từ Tây Vực đến. Ở tại tự viện của ngài La Thập mở dịch trường để dịch kinh, ngà và khai đàn thuyết pháp. Con đường hành lang Tây Hà, thời đại của những tăng nhân này luôn có người đến tham vấn và cầu học không ngừng. Các vị tăng nhân đến từ Tây Vực và Trung Nguyên thường tại tự viện Cưu Ma La Thập trao đổi và học tập Phật pháp. Tự viện Cưu Ma La Thập trở thành một trong những nơi quan trọng trên con đường tơ lụa trong việc truyền bá Phật pháp. Đây cũng là nơi giao lưu văn hóa giữa hai nước vô cùng quan trọng. Thời gian ngài La Thập ở tại Lương Châu, rất nhiều kinh điển cùng những tác phẩm điêu khắc nghệ thuật đặc sắc được hình thành. Những hoạt động ở tại Lương Châu truyền bá trong suốt 17 năm, luôn có những liên hệ mật thiết. Thông qua những phiên dịch của ngài La Thập, rất nhiều những kinh điển quan trọng của Phật giáo, cũng như bao quát những kinh điển bằng vạn văn. Mọi người có thể biết được ngôn ngữ Ấn Độ hoặc các ngôn ngữ khác khi được phiên dịch. Ngài Cưu Ma La Thập đối với toàn bộ những nghệ thuật của Phật giáo đã truyền tải được những văn hóa. Như vậy có thể thấy sự cống hiến của ngài là rất lớn. Ngài La Thập ở tại Lương Châu, khi ấy ngài chưa đến Trường An.
Tại sao Phật giáo Trung Nguyên đã chịu ảnh hưởng sâu sắc của Ngài? Năm 401 Công Nguyên, thời kỳ thập lục quốc chiến tranh, triều đại hậu Tần Diêu Tần hoàng đế đích thân đón tiếp Ngài. Khi ấy, Ngài La Thập đã 58 tuổi mới đến Trường An. Hoàng đế phong tặng Ngài là quốc sư. Hai người gặp nhau đàm đạo rất lâu, ngày đêm nói chuyện không hề mệt mỏi. Khi Ngài La Thập đến Trường An, Phật giáo khi ấy truyền vào Trung Nguyên cách đây đã hơn 300 năm. Các vị tăng nhân đã dịch một số lượng lớn các kinh điển, nhưng người dịch kinh Phật thời bấy giờ đa số họ là những vị tăng sĩ ở Trung Nguyên. Họ không thông thạo tiếng Phạn, thế nên việc dịch kinh có phần khó hiểu, từ không chính xác đạt ý. Từ đó, Ngài La Thập đã nhận thức được chỉ có thể thay đổi tình trạng này mới có thể để Phật giáo được truyền bá chuẩn xác và rộng rãi ở vùng đồng bằng Trung Quốc. Ngài nói với Hoàng đế Diêu Hưng đời hậu Tần về ý tưởng của mình. Hoàng đế yêu cầu Ngài La Thập chủ trì phiên dịch kinh Phật và triệu tập hơn 800 vị cao tăng tại Thảo Đường Tự của thành Trường An để chuẩn bị cho công tác dịch thuật. Đây là sự tổ chức quy mô lớn đầu tiên của một dịch trường tại Trung Quốc thời bấy giờ. Một đời, Ngài La Thập đã dịch được 384 tập kinh điển tiếng Phạn của Phật giáo. Trong đó có một số kinh điển quan trọng như Kim Cang Kinh, Pháp Hoa Kinh. Những bản kinh Trung Quốc này diễn đạt chính xác và trôi chảy lưu loát bằng Hán ngữ, nhanh chóng được truyền bá khắp miền đồng bằng Trung Quốc. Thư viện Quốc gia Trung Quốc đang cất giữ một quyển Kinh Kim Cang do Ngài La Thập dịch. Công Nguyên năm 676, Trung Quốc đời Đường, Nghĩa Phong năm thứ nhất là bản viết tay, bản văn thư giấy bằng dâu tầm 438,4 cm. Quyển này được Hoàng đế Võ Tắc Thiên mệnh lệnh sao chép bằng tay để bà cầu phước cho mẹ. Từ điều này có thể thấy Kinh Kim Cang do Ngài La Thập dịch ảnh hưởng rất lớn ở vùng đồng bằng Trung Quốc. Năm 413 Công Nguyên, Ngài La Thập ở Trường An Đại Tự viên tịch. Trước khi ra đi, đã cáo biệt và nói với các vị tăng nhân trong chùa rằng: tôi hy vọng tất cả các bản dịch kinh Phật có thể truyền lại cho các thế hệ sau để hoằng dương Phật Pháp, và thực tế đúng như tâm nguyện của Ngài. Kinh Phật do Ngài dịch được truyền bá khắp đồng bằng Trung Quốc thông qua con đường hàng hải. Con đường tơ lụa trên biển đã được truyền sang Nhật Bản và các nước khác. Các bộ kinh của Phật giáo được đến những quốc gia này có những tác động và ảnh hưởng rất sâu sắc, vô cùng ý nghĩa. Xin thành kính tri ân. Nguồn video được phát từ CCTV Trung Văn Quốc tế, phát ngày 13 tháng 9 năm 2016. Xin chào chư vị, chào mừng đến với chư Ngài Cưu Ma La Thập. Pháp sư Cưu Ma La Thập, gốc người Ấn Độ, sinh ra trong thời Diêu Tần, tức khoảng 400 năm sau Tây Lịch và gần 1000 năm sau khi Đức Phật nhập diệt. Ngài là người trí tuệ vô song, thông lầu tam tạng kinh điển, nên được gọi là Tam Tạng Pháp Sư. Ngài Cưu Ma La Thập sinh vào năm 344 và mất năm 413. Có thuyết cho là Ngài sinh vào năm 350 và mất vào năm 409. Tên Ngài được dịch là Đồng Thọ, tức có ý nói người tuổi trẻ nhưng trí lớn vô cùng. Người gốc nước Quy Tê, một trong 4 nhà dịch kinh vĩ đại của Trung Quốc. Trước khi lâm chung,
Ngài Kumala cho mời tăng chúng đến dặn rằng: sau khi ta mạng chung, hãy đem nhục thể của ta hỏa thiêu. Nếu quả thực các kinh điển do ta phiên dịch không có điều gì sai lầm, thì lưỡi của ta không bị hoại. Còn như nếu là sai với tâm ý của Phật, thì lưỡi của ta tất bị thiêu hóa. Sau khi lửa tàn, thi thể cháy hết, mà lưỡi của Pháp Sư vẫn giữ màu hồng tươi như khi còn sống. Như vậy mới biết rằng tất cả các kinh do Ngài Kumala phiên dịch hoàn toàn không sai lạc, thật đúng với tâm ý của Phật. Kinh điển Phật giáo lưu truyền cho đến ngày nay bằng Hán văn là do công của hai ngài La Thập và Huyền Trang phiên dịch. Những kinh điển do ngài La Thập dịch gọi là cựu dịch, còn kinh điển của ngài Huyền Trang dịch gọi là tân dịch. Tại sao cùng là văn tự chữ Hán lại phân cựu và tân? Cựu ngoài ý nghĩa là lâu, còn có ý chỉ cho văn thể theo lối cổ, không được bóng bẩy êm xuôi. Còn tân là văn hiện đại nên được nhiều người đọc hiểu. Một trang kinh, một lời pháp ngữ đều là sự hy sinh, cống hiến của bậc tiền nhân. Cũng chỉ một ý nguyện duy nhất: Phật pháp thế thế trường tồn, tỳ ni đời đời bất diệt. Ngày nay, hàng hậu bối chúng con thiếu duyên, kém phước, chỉ hy vọng dù không được nói gót bậc thánh tăng, kế thừa và phát huy sản nghiệp pháp bảo. Chúng con cũng xin nguyện giữ trọn sơ tâm khi xuất gia, nuôi lớn tâm Bồ Đề, để sống một cuộc đời thật sự có ý nghĩa nơi chốn tòng lâm, để trả tứ ân, báo thâm ân, đền Phật ân. Dù nơi Già Lam hiện tại không thể tái hiện được dịch trường như những bậc thánh nhân đồng trụ xưa, dù nơi Tòng Lâm không xuất hiện những bậc chuyên tu uyên thâm, chí cao ngút ngàn, thì hôm nay chúng con xin cúi đầu kính lễ quý ngài, nguyện trên Tam Bảo gia trì, để hàng hậu học chúng con sống thật trọn vẹn với chiếc y trân quý, tấm áo đơn sơ này, để nơi Già Lam trở thành thánh địa, phàm tâm chuyển thành Phật tâm, để tịnh độ lui hiện